trên này bao nhiêu với nghĩa vợ tìm chồng. Em đã cho âm tình dịu mát tựa cơn gió sớm, dù cho lòng anh bớt đi bao nỗi giang trần. Dầu dãi phong sương nắng sớm với mưa chiều, anh đã cho em nhiều điều hay mà anh suy nghĩ. Cho em chung đôi giả sắt tim son bên nhau với nghĩa vợ tình chồng. Một ngày tình vẹn trăm năm, một câu thề non hẹn biển. Cho dù phong ý ba ta vẫn càn qua, tình ta như nước như non sống bên nhau vẹn toàn. Chồng tình yêu ngọt hương chai chín, cho bây giờ đôi đứa ta như đũa chung đôi. Cùng nhau ta xây giấc mộng đời. Anh đã đem mắt nồng phủ lên đời tia nắng ấm, đã chiêu vào trong làm với ưu tư yên vui những tháng ngày. Tình đầy cần gì phải đông, chẳng bao giờ đo nghĩa lớn. Ta là uyên mỹ ương tùy sống đơn sơ mà vẫn vui tươi trăm năm với nghĩa vợ tình chồng.
ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây. Mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng. Ý thiết tình chàng một già sắc son, mắm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu. Rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu. Nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa, khăn đóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 kìa, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm hào hợp. Đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca, càng chén nâng ly mời cô bác gần xa. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm gió cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm gió cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đời chờ, đường xa nhà mang tim phao vui theo kiều hoa có đôi phù rể. Còn trong đời bạn bè dăm bên và ngoài xa đã xa biệt rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ quan xa chắc không được mời, đường chìm trời đây đó bốn phương, đưa đầu non nữa bên vườn suối. Nhờ mấy trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa, tình dân ngút ngàn em lo gì người xa. Mùa thu sẽ chết, mùa đông rồi quá mau, ngày vui đến xuân này ta sẽ có nhau. Nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sẵn già, hay màu yêu ngát trên đồng lúa, màu huy hoàng diều dàng quê hương vào đầu xuân chữa chan truyền tình đôi mình. Hai ông xui đồng lên đèn luôn đi. Rồi, mỗi ông đấy. Rồi, đưa đèn vào đèn xuống. Rồi. Rồi, hạ tắt đèn. Mình được rước dâu bên đây có ý kiến gì, hay là có giới thiệu thêm gì, hay là có gửi gắm gì cô dâu. À, bên...
Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em giữa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Có nói gì thêm không hay là chúng ta có tay hoan hô thì ta cho. Rồi con đề nghị hoan hô cái đi. Dạ bây giờ trước khi đi hai mừng cho các cháu cái gì là bây giờ bác xin phép mời bác hai. Tôi dâu dân trước đi, tôi dâu dân trước. Rồi. Rồi giữ lại giúp mình. Rút tay về. Phải không con? Rồi. Cứ chân đi cho em chụp luôn. Này nhìn thấy giúp con không nè. Rồi rút tay về chú rể dân. Hai tay. Rồi, dâu rể hướng về hai cô là buông ra đi cho buông ra rồi hướng về hai cô làm hai cái cúi đầu. Dạ cô dùng rượu đi ạ. Phan ở dưới rể phụ Phan lại tao lấy. Cô tặng gì không? Tặng luôn đi ạ. Qua đi. Rồi, con cảm ơn hai cô vì mà hai cô về dâu cũ. Dạ. Đó. Rồi nhìn má này cô vô ơi, má anh nhìn con này cô ơi, cô ơi. Rồi tới chú rể dân. Hướng về làm hai lễ cúi đầu. Hai cái em con cái. Rồi nhận rượu, nhận quà luôn. Khoan hãy vô rể phụ ơi. Rồi con cảm ơn hai cô. Rồi rể phụ nhảy vô. Rồi giữ lấy rượu nhìn máy giùm con luôn nè. Chú ơi chú hơi ga giùm con cái chú uống chút. Máy nè cô ơi cô nhìn máy lại luôn. Rồi dân rượu. Rồi hai cối đầu. Rồi dùng đi con. Dạ dùng đi con. Cô dùng rượu đi con. Dùng hết đi. À, tặng quà luôn. Chúc hai con hạnh phúc vậy thôi. Bao nhiêu năm đi cử từ thắp đi. Giữ đi cô dâu nhận. Rồi giữ đi gọn nhìn máy ảnh giùm con luôn nè chú ơi. Máy ảnh đó chú ơi. Rồi tới chú rể. Đứng lên thẳng đi sát với anh chờ chụp hình luôn này. Rồi nhìn máy nè. Hai cúi đầu. Rồi mời dùng ngủ. Rồi, con. Rồi chú rể dân rượu cho ba. Rồi em chụp đi em. Rồi đứng thẳng lên đứng sát vô buông tay luôn em. Rồi cô chú đụng ly nhìn má giùm con nào. Má đó chú ơi. Chú ơi. Ba nha đợi con chút nha. Rồi má ảnh nè chú rể ơi. Nhìn má giùm con đi chú. Rồi con dùng rượu đi ạ. Dạ cùng ly dùng rượu đi. Dạ. Chú ơi. Rồi cô vô ôm mẹ cảm ơn cái ơi. Ôm mẹ ôm hôn mẹ luôn cảm ơn luôn đây à thân thiết rồi. Rồi đứng lên thẳng lên nhìn máy giùm anh luôn đi chú rể. Sát vô. Máy nè. Rồi dùng đi. Rồi mời tặng quà luôn. Rồi đứng lên luôn đi chị. Anh chị đứng lên giùm em luôn đi. Máy nè. Tươi lên. Tóc trên mặt.
Hồi nào nhìn máy lên nè, sát vô chị cho bà nói em đi anh. Mẹ sẽ vô chút đi con. Máy nè anh ơi. Rồi xong. Rồi nhìn máy giùm em luôn nè, sát vô. Máy nè chị ơi anh ơi. Rồi dùng vụ. Rồi tặng quà. Rồi. Nhìn máy nè, cô vô ơi, cô vô. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, ngày xưa. Chữ tình, chữ duyên, ngày nay, ngày nay. Kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn thiết. Sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên trầu cau. Đình đám duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông, đậu bến uyên ương. Đang đang đình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu miếng cau, ngày xưa ngày xưa. Chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày nay. Cảm ơn anh chị Xui và hội đoàn Ái đã đón tiếp chúng tôi một cách chân tình nồng hậu, và cuối cùng là chúc hết thảy hai họ chúng ta vui khỏe thành đạt, và mối thông trước hết là chúc cho hai con chúng ta là hạnh phúc trăm năm, và hai họ chúng ta kết nối thông gia ngày càng cao sơn và bền chặt. Quá hay luôn, vỗ tay luôn. Quá dữ luôn. Và sau cùng là chúng tôi hội nhà trai mời hết thảy bà con hội nhà gái sang bên hội nhà trai trưa nay chúng ta mời cơm thân mật ở nhà hàng Hoa Biển. Rồi vỗ tay lần nữa luôn. Trời ơi đám cưới nhà ai mà chưa. Trời ơi trời ơi. Làm gì chen lắm như vậy? Làm có gì đâu coi. Trời ơi ông cũng chen vậy. Trời ơi. Xích ra coi. Đám cưới. Trời ơi đám cưới quá trời lớn luôn. Ê màn đát ơi. Cô dâu quá trời dễ thương, mà chú rể cũng đẹp trai. Phải chi tôi được làm chú rể. Càng vô duyên. Ý thôi, tới dự đám cưới chứ. Đi đi. Ủa, mà đám cưới này mình có quen không vậy? Người ta có mời mình không cả? Kệ, không mời cũng tới dự. Trước lạ sao quen, chắp trước cái đã. Nghe xôn xao, xôn tên làng bên. Ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Kỳ màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lầu mới. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu. Cô thì làm nghiêm, có cô thì cười duyên. Ôi xôn ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Kỳ đôi quyến mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đính hôn ngày cưới. Kì kìa em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che đón nghiêng bài thơ đông xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Vui ơi vui, vui quá là vui, trời ơi vui, vui thiệt là vui. Trời ơi Bãi, anh làm gì mà đám cưới tụi nhỏ mà anh rên dữ vậy anh Bãi? Tôi vừa rên nào, để tôi thấy tụi nhỏ đám cưới vui quá, tôi định cài rồi đó. Ông bà màng ơi, đám cưới lớn quá, vậy chắc tối nay cô dâu chú rể mệt dữ nè. Anh sao kỳ quá vậy? Tụi nhỏ nó lo nó đãi bàn, tiếp đãi khách khứa nó mệt chứ có gì đâu. Tôi sợ mệt rồi đó. Nghe xôn xao xóm trên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Kỳ màu
son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới dồ dàng lăng xăng chú bay phim màu cô thì làm nhịp ý có cô thì cười duyên coi sông ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà bà con đỏ vàng nè có ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như muốn bay vườn qua thước tha vào nhà lũ bạn trai tinh nghịch đùa dai câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu nhớ nghe em đêm nay mới là đêm đầm phong lũ bạn trai tinh nghịch đùa dai câu bông đùa hồng đôi má là đêm đồng phong. Anh ơi, ra đây mà xem đi nè. Gì đó em? Em nói tới đây em nói mà nghe đi nè. À đây, anh đây, nói gì thì nói đi. Sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong, tay dù hồng. Lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem. Cô dâu con ni trang ni miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dề quý. Chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ô ngô thấy có con lợn quay. Xôi đầy mâm, câu đầy buồn. Đầy muôn vui hiếm hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi. Anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Anh ơi, người tình tôi ơi. Anh ơi, chuyện chúng mình đã tính sao chưa. Em ơi, tình tôi ơi, em ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Thank you.
Rồi bài dùng ngọn. Rồi 1 2 3 chụp hình này, ngó nha. Nhớ ngó nè anh Chưa ơi, ngó nè anh Chưa ơi. Rồi lấy tay cái đi. Rồi. Rồi đứng sát vô giùm con đi, đứng sát vô luôn bà ơi. Bà không nghe bà. Rồi hôn bàn tay cô dâu luôn. Cầm bàn tay cô dâu hôn lên cái này, hôn bàn tay cô dâu đi. À đúng rồi. Rồi xong. Đeo xong hai người nhìn vào mắt nhau nhé. Rồi hai người nhìn vào mắt nhau, hai người nhìn vào mắt nhau, rồi quay qua đây cái nè, rồi cô vô hôn lại bàn tay chú rể cái gì, không chứ nhận đó. Rồi cảm ơn. Rồi. Thấy mặt bà thì bà nuôi, bà nuôi sửa sửa con này nè. 6, cháu ơi, bà sống là thứ 6 tuổi. Hẹn quá luôn. Cháu cái con của bà, thì trước khi mà bà xóa đây bà cũng gửi gắm lại chút quà để tặng cho cháu sau này. Cũng ly à? Cũng. Rồi giờ mời dùng rượu à. Thôi ha. Rồi vô ghế hướng về ba mẹ hai cái cúi đầu đi à. À một. Cái nữa. Hai. Rồi. Hôm nay là lễ thành hôn của hai con thì cũng bố mẹ tao hai con một quà. Rồi Vĩnh đó, quay qua cho ông chụp hình. Rồi chị Vĩnh vô, Vĩnh vô cho người ta chụp hình. Rồi. Nhìn ra đây. Sát vô luôn chú. Sát vô chị Xuôi ơi, sát vô. Rồi, hay quá. Mấy anh cười. Rồi, rút tay ra Tùng ơi. Rồi. Rồi. Rồi, sát vô Xuôi ơi. Cuối tự nhiên. Rồi. Bỏ kiếm ra đi xuôi đây. Đây con, chỗ này đây. Rồi đưa lên nha chị ơi. Rồi, cô dâu ôm mẹ cảm ơn nè. Thâm thiết. Rồi. Rồi. Tiếp tục là cô chân rộ. Rồi đứng sáng cho cô dâu rồi. Hai con cô chú đụng đi dùng con này dùng nát con luôn nha. Mấy anh thôi cô ơi. Rồi dùng rộ ạ. Mời dùng. Cảm ơn người. Rồi xong rồi. Rồi cảm ơn. Tiếp tục. Rồi tiếp tục rồi xong. Rồi nè đứng sáng cho chú gái rồi nhìn má cho con luôn nào. Nhìn cô dâu ơi. Rồi dùng rượu á. Alo nghe. Cô cho quà cô đứng lên nhìn con đi cô. À nó cắt rồi. Quà tháng mới rồi. Cô cứ đeo đi để mình về mình coi còn không. Dạ cắt về mình đi. Con nhìn rồi anh coi còn anh đi cho. Rồi sáng đi chú ơi thấy cái nhẫn nha. Không thấy cái nhẫn nha. Cái này tay kia đi ra ngoài kia. Rồi vậy anh coi lại. Rồi. Rồi. Cái này là tiếng quà của cầu thứ tư ở Nghệ An. Rồi, mấy có ghi rồi.
lại sát cho cô dâu đi em đúng rồi em. À, đứng sát, đứng sát cho chú ơi, anh Thọ, anh ở ở nhìn mẹ sát cho bạn, mẹ anh cho con. Đi vậy cho em. Ừ, đó vậy nó mới đẹp đó. Rồi cái đứng đây chú rồi. Rồi. Rồi, yêu cầu. Cảm ơn anh nha. Chút xíu anh ơi. Rồi sang đây, đây tiếp tục là đây là bác Phương. Với mẹ mẹ cùng là con cầu, đây là con cầu. Mẹ cháu cùng con cô. Đây là bà này. Bà là em ông bố của cậu. Rồi anh xác cho anh nên xác cho em ngồi cho cậu. Rồi rồi. Rồi anh đứng xác cho. Rồi nhìn má này cô dâu mấy anh này. Rồi, chúng ta là tụi này rồi. Rồi, cảm ơn anh. Cô ruột tức là mẹ anh Thọ là chị, mà mẹ anh Hải đây là em. Mà các anh ở ngoài Vĩnh Yên, ở Hà Nội, đi lên một mấy cái số nữa, thì cũng về đây để là giữ đám cưới của anh. Thì xin giới thiệu với họ nhà gái như vậy. Thì bây giờ là các con là mời rượu chú, bia, thiếp. Rồi dấu lấy gọi là nhìn máy cho con cảm ơn chú ơi. Chú ơi, cô ơi, cô ơi, cô ơi, nhìn cô hình đi. Thank you.
thầm mơ ước ngày lớn sẽ qua. Thương em nớt na xinh xinh, thương anh biết lo tương lai. Tơ hồng sẽ nối tình duyên đôi ta, khi mai khoe sắc đón xuân là ngày hai đưa đến duyên bên nhau. Trắng thay đen, anh hứa với em sẽ yêu em
trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đau môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để minh chứng con tim. Anh hứa đi anh, hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, anh chẳng sợ điều gian khổ rêu nêu. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Anh với em ngỡ như một cặp, ngày anh gặp em phải chăng trời cao đã sắp xếp. Nhìn em cười tươi trong nắng mai khóe môi rạng ngời, lòng anh thật vui, hạnh phúc đã đến bên đời anh. Trời đã yêu ai, anh mới tìm thấy em trong đời. Người sao dễ thương lại đảm đang ngoan hiền đến thế. Mình bên cạnh nhau đã khiến bao trái tim ghen tị. Đừng xa rời anh bởi em là lẽ sống cuộc đời. Trời đã sinh ra anh và em như là một cặp người ơi. Hạnh phúc trong anh chỉ vậy thôi, luôn thấy em vui từng ngày. Dẫu khó khăn không ngại chi khi anh có em bên mình. Đôi tay đôi chẳng thể đôi rời tình yêu anh về em. Trời đã sinh ra anh và em như là một cặp trời ban, chẳng thể thiếu nhau đến ngày sau, hai trái tim chẳng úa màu. Mãi bên nhau tay cầm tay mình cùng bước đi trong đời. Anh xin hứa sẽ mãi mãi là chỗ dựa cho em suốt đời. Sinh ra anh với em ngỡ như một cặp, ngày anh gặp em phải chăng trời cao đã sắp xếp. Nhìn em cười tươi trong nắng mai khóe môi rạng ngời, lòng anh thật vui, hạnh phúc đã đến bên đời anh. Trời đã yêu ai, anh mới tìm thấy em trong đời. Người sao dễ thương lại đảm đang ngoan hiền đến thế. Mình bên cạnh nhau đã khiến bao trái tim ghen tị. Đừng xa rời anh bởi em là đã sống cuộc đời. Trời đã sinh ra anh và em như là một cặp người ơi. Hạnh phúc trong anh chỉ vậy thôi, luôn thấy em vui từng ngày. Dẫu khó khăn không ngại chi khi anh có em bên mình. Đôi tay đôi chẳng thể đôi rời tình yêu anh về em. Trời đã sinh ra anh và em như là một cặp trời ban, chẳng thể thiếu nhau đến ngày sau, hai trái tim chẳng úa màu. Mãi bên nhau tay cầm tay mình cùng bước đi trong đời. Anh xin hứa sẽ mãi mãi là chỗ dựa cho em suốt đời. Trời đã sinh ra anh và em như là một cặp người ơi. Hạnh phúc trong anh chỉ vậy thôi, luôn thấy em vui từng ngày. Dẫu khó khăn không ngại chi khi anh có em bên mình. Đôi thay đôi chẳng thể đôi. Cùng nhân dân Gia Bì chúc quý vị một năm mới an khang thịnh vượng, cùng với lời chào trân trọng nhất. Cứ lập xuân, một cái xuân đã bắt thói về, đã đồng nghĩa báo hiệu chúng ta một mùa vui, một hạnh phúc đã dâng tràn cho cả mọi gia đình. Và các ngày những đôi uyên ương đã tìm được lòng, những gia đình đã kết thúc thông gia. Và ngày hôm nay, điểm phút máy đã dâng tràn cho cả hai họ, Nguyễn, Bùi, khi họ đã chính thức nắm tay kết thúc thông gia. Và trong cuộc sống chúng ta cũng thường nghe nói rằng, một năm bắt đầu từ mùa xuân, tình yêu bắt đầu từ đời mắt, ngày mai bắt đầu từ hôm nay. Vâng, ngày hôm nay, ngày 4 tháng 1 năm 2020.
Doãn Thanh và tiến hành lễ tân hôn cho Úc Nam là Nguyễn Sơn Tùng, đẹp duyên cùng Úc Nữ là Bùi Thị Thi. Và bây giờ chúng tôi xin giới thiệu và kính mời đại diện gia đình chúng ta cùng lướt lễ. Đầu tiên chúng tôi xin cho giới thiệu và kính mời đại diện họ nhà trai, ông bà Nguyễn Văn Thọ, Vũ Thị Thanh, và đồng thời kính mời đại diện họ nhà gái, ông bà Bùi Doãn Thanh, Nguyễn Thị Lộ cùng bước lục lệ. Và cho chúng ta hãy chào đón đại diện gia đình bằng những tràng pháo tay lớn nhất và nồng nhiệt nhất. Đại diện gia đình đứng tại đây hiện nay là những người đại diện cho họ nhà gái, đó là song thân của cô dâu, ông bà Bùi Doãn Thanh, Nguyễn Thị Lộ. Và những người bên phải sân khấu là những người đại diện cho họ nhà trai, đó là song thân chú rể, và đây cũng là chủ nhân tiệc cưới ngày hôm nay, đó là ông bà Nguyễn Văn Thọ, Vũ Thị Thanh. Thọ tình yêu đã dành cho những đôi tim tìm đến bến bờ yêu thương và hạnh phúc. Và từ thời xa xưa trong cái đàn ca dao thuộc ngữ Việt Nam chúng ta, rất nhiều bài ca dao đã ca ngợi và tôn vinh những bài tình cao đẹp. Và hôm nay tại khắp phòng này, trong phòng kem, xin mượn một bài ca dao để tôn điểm và ca những tình cao đẹp nhất. Vâng, đêm khuya thiết mới hỏi chàng, câu xa nhau với chồng vàng xứng chăng, chồng vàng đắp với câu xanh, duyên em dẫn với tình anh tuyệt vời. Và hôm nay một cái tình tuyệt vời đã đến, và tại sân khấu này sẽ xuất hiện một đôi uyên hạnh phúc, một đôi trai tài gái sắc. Vâng, những người chúng tôi có thể thấy hạnh phúc nhất, đẹp đôi nhất trong ngày trọng đại hôm nay, đó là đôi tân lang tân nương Sơn Tùng và Bùi Thi. Xin mời chúng ta cùng lưu lễ và cho chúng ta hãy dành những tràng pháo tay lớn nhất, dài nhất, nồng nhiệt nhất để chào đón đôi tân lang và đầy đủ của đại diện gia đình cục đôi tân lang và tân nương. Lần nữa chúng xin mời đại diện gia đình cục đôi tân lang tân nương chúng ta cùng cúi đầu chào tất cả quý vị quan khách. Xin chào những dụng của những bạn song thân, những người chia sẻ niềm vui, nỗi buồn và dạy dỗ cho các bạn đến ngày khôn lớn. Và chắc chắn rằng trong ngày trọng đại hôm nay, những bậc làm cha làm mẹ cũng rất hạnh phúc và cũng không kém với đời uyên ương khi nhìn thấy những đứa con của mình đã thành gia lập thất. Vâng, tấm lòng bao la trời biển của cha mẹ là như thế, cho nên trong cuộc sống chúng ta cũng thường nghe nói rằng con dù lớn vẫn là con của mẹ, đi suốt cuộc đời lòng mẹ vẫn theo con. Ơn cha như núi như non, hy sinh tất cả cho con nên người. Để đáp lại tấm lòng bao la trời biển ấy, hôm nay trong ngày trọng đại, chúng tôi kính mời đôi tân lang tân nương hãy kính dâng những ly rượu cho cha mẹ trong ngày cưới để thực sự báo hiếu của mình. Và mong rằng từ đây và mãi mãi về sau, đôi bạn sẽ là rễ hiền, dâu thảo của hai gia đình. À, chúng tôi xin mời các bạn ạ. Xin ta ra đời, cảm ơn ông trời cho ta kiếm mùa. Phải sống thế nào để cha đứng. Lòng con trẻ ơn đặc ban, lòng hứa từ đây và mãi mãi rễ hiền, dâu thảo tiên trời ban. Và bây giờ tôi xin mời thông gia gia đình chúng cùng nhau cùng ly vụ càng đi dùng kính chân ạ. Và chúng ta hãy dành một tràng pháo tay để chúc mừng cho thông gia trong ngày hôm nay. Vâng, xin mời các giới thiệu ạ. Thank you.
cưới ngày hôm nay đã tăng thêm hỗ trợ niềm vui để hạnh phúc cho cả hai gia đình. Để đáp lại quý vị, chúng tôi xin giới thiệu và kính mời ông chủ hôn họ nhà trai, ông Nguyễn Văn Thọ sẽ có lời phát biểu quý vị. Trân trọng kính mời ông ạ. Alo, vâng. Xin cảm ơn quý khách bên họ nhà trai cũng như cảm ơn quý khách bên họ nhà gái. Hôm nay ngày lành tháng tốt, hai gia đình chúng tôi tổ chức lễ thành hôn cho hai con là Sơn Tùng và Thi Thi. Thì hôm nay tôi thay mặt cho gia đình xin cảm ơn tất cả các quý khách, ông bà cũng như anh chị và tất cả các cháu đã bớt chút thời gian về đây để dự tiệc và chúc mừng, chúc phúc cho hai cháu. Thì cũng qua đây xin cảm ơn nhà hàng Hoa Biển đã phục vụ cho buổi tiệc hôm nay được trọn vẹn. Và một lần nữa xin chúc sức khỏe tất cả anh em, chú bác cũng như bạn bè thân hữu cả hai họ sang sắp sang một năm mới vừa khỏe mạnh và gia đình luôn được hạnh phúc. Xin cảm ơn. Vâng, ngài xin mời các đại biểu rất tình và ý nghĩa của Nguyễn Văn Thọ. Và tất nhiên bất cứ một cái nào, mặc dù gia đình đã cố gắng nhưng không tránh khỏi phần thiếu sót, chúng tôi sẽ đơn vị cùng thông cảm bỏ qua và đỡ sẽ thành thật cảm ơn. Và những tràng pháo tay vừa rồi cũng đã kiểm tra trong gia đình chúng ta đã dành mặt tiền để tiếp đón người thân, giữ cho mặt chúng ta lại để cùng nhau thực hiện nghi lễ cắt bánh giao thề và cùng nhau cho đủ sắp tâm. Xin cảm ơn đại diện đây nè. Cái gì là tình yêu ngọt ngào và tình yêu bao la và các bạn xin tặng nhau từ đây đến suốt cả cuộc đời. Nào, xin mời các bạn. Vâng, miếng bánh ngọt ngào ta cho nhau, tình yêu vĩnh cửu chẳng phai màu, hòa chung nhịp đập đôi tim trẻ, hạnh phúc trở về mãi có nhau. Ta xin cảm ơn rất nhiều, một hình ảnh rất là tuyệt vời và hạnh phúc. Và tiếp tục vào đây bạn, chúng ta cùng bước qua để khu đồ sắp bánh ạ. Anh sẽ đưa em đi mổ rất tốt.
cuộc đời này. Em từ đâu bước đến nơi đây, làm tôi say, làm tôi khát khao, trao nhau tình yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau, dòng đời cuốn xoay lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chỉ che cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm. Khi em yêu lòng, khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Trong trong anh đổi thay bỗng nhiên đẹp sao, được bên em yêu em đắm say trong hạnh phúc là một ước mơ bao nhiêu lâu anh thầm mong. Vì mình sinh ra là dành cho nhau, tìm cả thế giới chẳng có ai yêu em bằng anh. Hãy vượt qua mọi buồn vui khó khăn để có nhau ngày sau. Rất nhiều, chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh. Vì
tình yêu anh cho em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Bằng lòng với anh em sẽ có tất cả niềm vui. Hãy cứ để anh chăm sóc em như thế này nhé. Trọn đời suốt kiếp anh sẽ mãi yêu mình em, không bao giờ cách xa. Một ước mơ bao nhiêu lâu anh thầm mong, vì mình sinh ra là dành cho nhau. Tìm cả thế giới chẳng có ai yêu em bằng anh. Hãy bước qua mọi buồn vui khó khăn để có nhau ngày sau. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh, vì tình yêu anh cho em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Bằng lòng với anh em sẽ có tất cả niềm vui. Hãy cứ để anh chăm sóc em như thế này nhé. Trọn đời suốt kiếp anh sẽ mãi yêu mình em, không bao giờ cách xa. Rất nhiều, chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh, vì tình yêu anh cho em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Người yêu ơi, cao cùng lên. Oh, okay.
Mơ chung đôi, hãy bên
anh chẳng còn lúc anh bên em. Hạnh phúc lắm khi anh luôn ở bên nói cười, luôn quan tâm và chăm sóc em mỗi ngày, và chỉ anh mới hiểu được em. Em luôn mong hạnh phúc ấy mãi vững bền, và hứa sẽ không bao giờ lòng em dối gian. Sẽ cố gắng chỉ yêu mỗi anh trong đời, người yêu ơi hãy tin lời em. Nguyện yêu anh mãi mãi, cho dù mai phong ba bão tố, luôn cho anh ấm áp, không để người một ngày đau khổ. Chỉ cần người hứa sẽ luôn ở bên em thôi, vì em chỉ yêu mình anh. Nguyện yêu anh mãi mãi, cho dù mai phong ba bão tố, luôn cho anh ấm áp, không để người một ngày đau khổ. Mình sẽ cùng giờ lòng em dối gian. Sẽ cố gắng chỉ yêu mỗi anh trong đời, người yêu ơi hãy tin lời em. Nguyện yêu anh mãi mãi, cho dù mai phong ba bão tố, luôn cho anh ấm áp, không để người một ngày đau khổ. Chỉ cần người hứa sẽ số muôn màng anh thương, bắc thang hái ngọn trầu hương, đó thương anh một anh thương đó mười, bắc thang lên hỏi trời xanh, chi hồng đâu ta cho anh mượn về, để anh sẽ kết đây đây, sẽ chim loan phượng dưới cây ngô đồng, để anh kết tóc xe tờ, sẽ trang phục nữ với chàng thi nhân.
chúc mừng duyên mới. Cảm ơn đời anh gặp được người thương. Có hai họ chúc mừng duyên mới. Cảm ơn đời anh gặp được người thương. Bắc hàng hái ngon trầu vàng, trầu em cao số một màn anh thương. Bắc hàng hái ngọn trầu hương, đó thương anh một anh thương đó mười. Bắc hàng lên hỏi trời xanh, chỉ hồng đâu ta cho anh mượn về. Để anh sẽ kết đây đầy, sẽ chim loan phượng với cây ngô đông. Để anh kết bắp xe tơ, sẽ trang phục nữ với chàng thi. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Số muôn mang anh thương, bắc hàng hái ngọn trầu hương, đó thương anh một anh thương đó mười. Bắc hàng lên hỏi trời xanh, chỉ hồng đâu ta cho anh mượn về. Để anh sẽ kết đây đầy, sẽ chim loan phượng với cây ngô đông. Để anh kết tóc xe tơ, sẽ trang phục nữ với chàng thi nhân. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người chuyện hôn nhân ấy bao thứ mà lo. Chuyện hôn nhân ấy ai cũng mong chờ. Ý à duyên nợ tình yêu nhân thế. Ý à duyên nợ kết tóc xe tơ. Rằng nhà trai tính tới tính lui, bên kia nhà gái tính ngược tính xuôi. Nhưng cả hai chung lòng gã vợ lấy chồng xanh duyên ia trầu cau. Tình tang tang tình tang tình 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 tang tang tình tang tình tang tình tang tang tình tang tình tình tang tình tang. Nhà kia đám cưới thật vui, làng trên xóm dưới ra xem đông người. Ý à dâu rể vừa đôi xứng lứa, ý à hai họ kết nối thông gia. Vợ chồng son mới cưới sang này, dâu hạnh gái chú rể phúc trai. Xin chúc cho hai người mến vợ thương chồng sống vui à bên lâu. Tình tan tan tình tan tình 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 tan
chuyện hôn nhân ấy bao thứ mà lo, chuyện hôn nhân ấy ai cũng mong chờ, ý à duyên nợ tình yêu nhân thế, ý à duyên nợ kết tóc sẽ tờ rằng nhà trai tính tới tinh lùi, bên kia nhà gái tính ngược tinh xuôi, nhưng cả hai chung lòng gã vợ lấy chồng xanh vui, làng trên xóm dưới ra xem đông người, ý à dâu rể vừa đôi xứng lứa, ý à hai họ kết nối thông gia, vợ chồng son mới hạnh gái chú rể phúc trai, xin chúc cho hai người mến vợ thương chồng sống vui à bền lâu. Tình tang tang tình tang tình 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 tang tang tình tang tình. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.